Mời các bạn lắng nghe chương trình Vẽ kể chuyện, chuyên mục Chuyện xưa tích cũ, giọng đọc Thủy Tiên. Số phận bi thảm của con gái Nguyễn Trãi. Ai trong chúng ta cũng biết, sau khi chu di tam tộc thì Nguyễn Trãi có người con trai là anh Vũ may mắn sống sót, mà không biết ông còn có cô con gái sót lại. Sử gia Trần Huy Liệu viết rằng cả gia quyến Nguyễn Trãi bị bắt giam, con gái bị sung làm nô tỳ ở cung vua hay ở các nhà quan, con trai thì chờ ngày ra pháp trường. Như vậy, giả thuyết con gái Nguyễn Trãi sống sót là có cơ sở. Thậm chí cuộc đời và số phận của bà được lưu truyền trong dân gian hết sức bi thảm. Tương truyền khoảng đầu niên hiệu Thái Hòa, Tế Văn Hầu Nguyễn Trãi phải tội, có người con gái bị bắt vào quan, sung vào hàng nữ nhạc. Người con gái ấy tư sắc tuyệt đẹp, tuổi 17-18 mà không biết nói, theo phường nhạc vào cung hầu yến, chỉ ngồi gõ phách. Nhưng khi vua bước lên ngự tọa, cô bỗng cất tiếng hát: Ôi hoàng tử, hãy tha thứ cho người em gái bị trúng lời nguyền. Chính là thiếp đã hát bài đó, em gái đã nhận lấy hậu quả rồi, xin đừng làm mọi việc tồi hơn. Tuy lần đầu cầm mic nhưng đã khiến mọi người sửng sốt vì quá hay. Vua trông dung nhan động lòng, hỏi quê quán cha mẹ mới hay là con gái của Nguyễn Trãi. Vì nỗi nhà oan ức luôn kìm giữ trong lòng, nói ra không được, đành phải làm thinh. Cô bị sung làm nô tỳ nhà ông Nguyễn Đức Trung, một dòng họ có thế lực và may mắn được ông coi như con ruột. Vua cảm thương phong làm sung nghi, rồi tăng level dần dần lên tới quý phi. Sau đó cô sinh được một hoàng tử. Tuy nhiên cuộc sống hạnh phúc không bao lâu thì cô bị vua ruồng bỏ, giam ở cung khác, bạc đãi đến nỗi đem lòng thù hận. Đến khi vua mắc bệnh phù thủng mới được đến hầu bệnh. Cô biết thời mình đã tới, bèn ngầm bôi thuốc độc trong tay sờ vào chỗ lở, khiến vua không qua khỏi. Con của cô là Hiến Tông lên ngôi, tôn cô làm thái hậu, cho ở điện Trường Lạc. Tiếc là Hiến Tông băng sớm, Túc Tông lên ngôi và cô trở thành Thái Hoàng Thái Hậu, nhưng lại bị chính cháu nội sai người hành thích. Tuy số phận của cô rất đáng thương, nhưng chiếu theo quy định của pháp luật, hành vi của cô bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo khoản 1 điều 93 Bộ luật hình sự. Mức hình phạt cao nhất là tử hình vì tội gây nguy hiểm đến tính mạng của người khác. Bởi vậy cái gì thì ra cái đó, quả táo nhãn lồng không đùa được đâu. Bi kịch cô gái Việt làm vợ vua Tống. Đây vừa là một vụ án vừa là một tấn bi kịch chua xót mà người ta còn truyền lại. Ở phủ Kiến Xương, nay là tỉnh Thái Bình, có viên quan tên Nguyễn Gia, sinh được người con gái là Nguyễn Thị Nguyệt. Năm 16 tuổi, cô Nguyệt đẹp nghiêng thùng đổ nước, các tỷ tỷ đô yin cứ phải gọi bằng cụ. Dĩ nhiên, hoa đẹp để người ta ngắm, gái đẹp để người ta trêu. Nhiều anh ao làng muốn cưới cô, nhưng không được. Chả hiểu anh nào tức mình chơi trội lấy tiếng ngu, đi mét vua. Vua xếp thánh chỉ xuống kêu cấm gả, rồi trao vé vàng tuyển thẳng vào cung, phong làm đệ tam cung phi, đổi tên thành Nguyệt Nga. Hình như vua chiều nàng quá, nên chiều cả cha nàng, khiến ông thăng quan tiến chức ào ào. Nhưng luật hoa quả không chừa một ai. Ông mất nước vì sao nhãng Việt quân, rồi bị giam trong ngục cho đến khi hết vai. Còn các đại thần, hoàng thân quốc thích cùng các hoàng hậu và phi tần, người thì bị bắt, bị hại, người thì chạy trốn khắp nơi. Nguyệt Nga cùng hai thị nữ thân tín tìm được một chiếc thuyền tiến về phương Nam. Sau mấy ngày cập bến ở Châu Hoan thuộc Nghệ An, thấy có ngôi chùa ở bên hẻm núi, bèn tới xin nước uống. Vị sư trụ trì mời cả ba người cơm chay. Nguyệt Nga kể lại sự tình, sư khuyên hãy nghỉ lại trong chùa, rồi nhờ quan quân đưa về bản quán, vì vùng này thường có nạn hai ngón. Nhưng Nguyệt Nga không nghe, một phần do mang theo nhiều vàng bạc, một phần e sợ gặp chúng thầy ông nội nên chẳng thể nấn ná lâu. Thấy khuyên bảo không được, lại nghĩ nếu nói thêm thì Giang Cư Mận lại đàm tiếu, nên đành để cô đi. Ba người vừa lên thuyền, bỗng đầu một toán cướp xông tới, giằng lấy mái chèo cho thuyền chạy thẳng ra biển. Nhà sư nhìn thấy chỉ biết lắc đầu buồn bã, rồi quay vào đóng cổng. Khi ra đến ngoài khơi xa, bọn chúng mới cướp của và làm nhục họ. Sáng hôm sau, xác ba người phụ nữ nổi lên, hai thầy trò vớt và an táng. Ngờ đâu quan lại cho rằng sư hộ mang thông đồng với bọn cướp nên bắt bớ. Oan quá, sư dùng thuyền bơi mãi ra khơi rồi về với biển. Ngôi chùa từ đó trở nên linh thiêng. Các tàu thuyền đi qua hoặc dân chài ra khơi thường đến đấy dâng hương cầu mong phù hộ độ trì. Cung phi Trung Quốc đầu tiên ở Việt Nam là ai? Thời nhà Lê, ngoài những cung phi trên sân nhà thì còn có một phi tần của đội khách đến từ Trung Quốc.
Khi ấy vua Lê Đại Hành băng hà, Trung Tông nối ngôi, Long Đĩnh làm phản, nhưng Trung Tông vì nể tình anh em ruột mà không nỡ ra tay. Nào ngờ tình anh em thua một người dưng, Long Đĩnh sai giang hồ trèo tường vào tác động vật lý với Trung Tông rồi lên làm vua. Nhà Tống thấy có biến bèn cho người qua dằn mặt. Long Đĩnh vội cho em trai là Lê Minh Xưởng qua tiến cống lót tay, sẵn xin ban cho một bộ kinh địa tạng và phong tước cho mình. Với Minh Xưởng, đây là chuyến công tác đi nước ngoài lấy lòng cấp trên, nên ông rất cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, lại còn có thời gian tham quan du lịch ở nước Tống, review các quán ăn. Nhờ đó ông gặp được một người con gái có dung nhan xinh đẹp là Tiêu Thị, bèn thuyết phục về làm vợ của Long Đĩnh. Tiêu Thị đã chấp nhận rũ bỏ thân phận quần chúng, về đóng vai nữ chính trong cung của một vị vua Việt. Lê Long Đĩnh khi được dâng người đẹp thì vô cùng hài lòng, phong cho làm cung nhân. Như vậy, Tiêu Thị là nữ nhân ngoại quốc đầu tiên nhập cung Đại Cổ Việt và được sử sách ghi nhận. Vua Lê Long Đĩnh rất yêu chiều Tiêu Thị nhưng xu cho bà. Vài tháng sau ông bị bệnh nguy ngập quy tiên khi mới 24 tuổi. Kể từ đó không có nhiều ghi chép về số phận của bà phi này nữa. Nhưng giang hồ đồn rằng bà hóa thân thành một vương phi chuyên đi kể những câu chuyện lịch sử Trung Quốc. Chia sẻ về vấn đề này, bà cho hay: Theo như cảm nhận riêng của bổn cung á, bỏ một số tiền ra để sở hữu một bức tranh như này, trời ơi, rất là rẻ luôn mấy bà coi nè. Tóc ha, trời ơi, từng cọng tóc được chị Tiên phẩy vô cùng tinh tế. Ê, ở ngoài tôi không có lông mi nha, vô tranh chị Tiên gắn lông mi cho tôi. Ôi ghê không, xuất sắc không? Vị vua đầu tiên Việt Nam lấy vợ phương Tây. Vua Lê Thần Tông, vị vua thứ 6 của thời Lê Trung Hưng, là người nắm giữ nhiều kỷ lục nhất trong lịch sử phong kiến Việt Nam. Khi 2 lần lên ngôi hoàng đế, có 4 người con đều làm vua và là vị vua đầu tiên lấy vợ phương Tây. Từ nhỏ ông được đánh giá có tướng mạo đẹp trai, thông minh, học rộng, khoan dung, phúc hậu, nhìn là khoái chảy nước miếng. Năm 12 tuổi, ông bị chúa Trịnh ép lấy con gái mình là Trịnh Thị Ngọc Trúc, vợ của bác họ vua và đã từng có 4 người con. Cuộc hôn nhân ép buộc đương nhiên không hạnh phúc, nên sau đó bà lên núi tu hành. Thần Tông cưới 5 bà vợ nữa, mỗi bà thuộc một dân tộc khác nhau, người Diêm, người Mường, người Trung Quốc, người Lào. Và đặc biệt ông là vị vua đầu tiên lấy vợ phương Tây, là con gái của phó toàn quyền Hà Lan tại Đài Loan, bà tên Orona. Thời gian đầu bà rất buồn vì mỗi lần cất tiếng hello thì không ai hiểu cả, nhưng may mắn thay cả 6 người vợ của ông đều sống rất hòa thuận với nhau. Tương truyền 6 pho tượng nhập thần ở chùa Mật Sơn, tỉnh Thanh Hóa là do 6 bà cùng đồng lòng bỏ tiền công đức ra làm. Với cô gái cắt cỏ mang thai với chúa Trịnh và cái kết bi thương. Chuyện kể rằng ở dưới chân núi Độc có đôi vợ chồng trẻ hiếm muộn sinh được một người con gái có mùi hương thơm ngát, đặt tên là Đào Thị Hương. Càng lớn Hương càng xinh đẹp, hát hay, nổi tiếng khắp vùng. Chúa Trịnh Doanh trong lần đi tuần gặp được nàng thì yêu mến, 2 người quyến luyến bên nhau cả tháng trời. Khi chúa về kinh có hẹn sẽ đem thuyền hoa đến rước nàng, nhưng nàng chờ mãi cho tới khi bụng lớn dần mà chúa vẫn chưa quay lại. Cha mẹ nàng biết chuyện con gái chửa hoang thì không ngớt chửi mắng và đánh đập để tránh tiếng nhục với làng nước và khỏi phạt vạ. Nhưng hàng tổng biết chuyện, chúng trói nàng dìm xuống biển. Nàng gào khóc xin trời Phật chứng giám, nếu nàng có oan ức cho nổi lên 3 lần, nếu dối trá sẽ chìm xuống biển sâu. Quả nhiên khi bị chìm xuống biển, nàng nổi lên 3 lần. Mọi người đều thất kinh, nhưng bọn hào lý không tha, lấy dây cuốn nàng vào cối đá để chìm cho đến chết. Bỗng sóng to gió lớn nổi lên, bọn hào lý lần lượt lăn ra bất đắc kỳ tử. Khi chúa mang thuyền rồng đến đón mới biết nàng đã thác oan. Từ đó ghe thuyền qua lại vùng này thấy nàng thường hiện trên sóng nước. Dân chúng dựng miếu thờ ở ngọn đồi trông ra biển gọi là đền Bà Đế. Sau này vì tiếc thương, vua Tự Đức sắc phong cho bà là Đông Nhạc Đế Bà, Trịnh Chúa Phu Nhân. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy follow kênh VS Kể Chuyện để có thể đón xem những câu chuyện tiếp theo nhé.